Du lịch Quy Nhơn, điểm đến đang rất nổi tiếng thời gian gần đây đối với du khách trong nước, nơi sở hữu những điểm tham quan đẹp bậc nhất, những món ăn đặc trưng cùng những nơi nghỉ dưỡng tiện nghi. Ngay bây giờ, mời bạn cùng điểm đến thú vị khám phá 12 điểm du lịch Quy Nhơn. Cách thành phố Quy Nhơn 25 km về phía đông bắc, Kỳ Co là một nơi khá thú vị khi nó có một mặt giáp biển, ba mặt còn lại là đồi núi. Đây được mệnh danh là đệ nhất thiên đường của Nhân Lý bởi bãi tắm Kỳ Co sở hữu biển nông, lặng sóng. Vẻ đẹp của Kỳ Co là sự kết hợp nhịp nhàng giữa làn nước biển trong xanh, bãi cát vàng nguyên sơ và những gành đá núi hùng vĩ. Dạo chân trần bước ở Kỳ Co, bạn sẽ cảm nhận mình nhẹ nhàng và thoải mái khi được bao quanh mình là cả cây cối, núi non và biển xanh cát trắng. Các bạn có thể nhìn thấy nước ở đây rất là trong, mình nhìn thấy tận thấy đáy luôn. Phía đông bán đảo Phương Mai, thành phố biển Quy Nhơn được che chắn bởi dãy núi đá chạy dài ven biển, với một số đỉnh núi cao như núi Đen, Hòn Mai, Hòn Yến, Hòn Chóp Vung và nơi xa nhất chính là Eo Gió. Tên gọi Eo Gió bắt nguồn từ hình dáng địa lý của khu vực này. Khi mà đứng từ trên các mỏm đá xung quanh nhìn xuống, bạn sẽ thấy một eo biển nhỏ được che chắn bởi hai dãy núi. Eo Gió hoang sơ và sở hữu con đường đi bộ ven biển đẹp không thua kém gì con đường ven biển ở những địa danh nổi tiếng khác trên thế giới. Chính vì thế, các dịch vụ du lịch ở đây cũng đang được đẩy mạnh phát triển. Bạn có thể tìm thuê cho mình một khách sạn gần Eo Gió để tiện cho những chuyến tham quan, các hoạt động vui chơi du lịch của mình. Nằm cách Quy Nhơn khoảng 16 km, đảo Hòn Khô có cảnh vật độc đáo với những mỏm núi đá nhô ra biển, những bãi cát phẳng mịn, những bãi cỏ xanh mơn mởn và mạch nước ngọt từ vách đá. Hòn Khô thực sự là một trong số ít các bãi tắm đẹp nhưng vẫn giữ được sự hoang sơ của thiên nhiên mà tạo hóa ban tặng. Biển Hòn Khô có làn nước trong và xanh như màu ngọc bích. Ở đây có các dải san hô đa dạng cực kỳ ấn tượng. Đây là bãi biển chính của khu vực Quy Nhơn, Bình Định, với hình dáng vầng trăng khuyết độc đáo và thu hút du khách, cùng cồn cát trải dài 5 km từ Mũi Tấn đến Gành Giáng. Gần đây, bãi biển này đã được nâng cấp cơ sở hạ tầng cùng làm sạch, nên số lượng du khách đến ngày một đông, dần trở thành một trong những địa điểm được ưa chuộng của du khách bốn phương. Đây chính là điểm hot nhất thời gian gần đây ở Bình Định. Thậm chí nhiều người còn gọi nó là Jeju của Việt Nam. Điểm mới mẻ nhất của khu dã ngoại Trung Lương tạo nên độ nổi tiếng mạnh mẽ của nó chính là nơi đây sở hữu khu vui chơi, cắm trại cùng những mái lều xanh đỏ nhấp nhô hay những hàng ghế nghỉ đủ màu. Từ khu dã ngoại, du khách sẽ men theo con đường lát đá để tiến tới biển Trung Lương với làn nước xanh ngắt bình yên phía dưới. Bạn cũng sẽ bị thu hút bởi những phiến đá lớn đủ hình thù kỳ lạ ở xung quanh khi bước trên con đường đá. Ngoài đi tắm biển hay lặn san hô, cắm trại ở một không gian lãng mạn như thế cũng là một lựa chọn mà nhất định ai cũng muốn thử. Làng chài Bãi Xép được trang Business Insider liệt kê trong những địa danh được gọi là hòn ngọc bí ẩn của châu Á. Nơi đây thu hút bởi những nét đẹp thanh bình của một làng chài truyền thống, không có sự ầm ĩ bởi xe cộ hay sự nhộn nhịp như những khu du lịch biển khác. Bạn nên đến Bãi Xép thời gian này khi mà nó chưa bị sự can thiệp của công nghiệp quá nhiều để tận hưởng sự hoang sơ của nó. Tuy nhiên, các dịch vụ tham quan, du lịch, nhà hàng, khách sạn ở Bãi Xép đều cung cấp khá đầy đủ. Nếu có dịp, bạn hãy tới và cảm nhận nét đẹp hoang sơ tại nơi đây.
lọt top 5 ngọn hải đăng trên 100 tuổi nổi tiếng. Hải đăng Cù Lao Xanh sừng sững hiên ngang là biểu tượng đẹp cho tinh thần của người dân nơi đây. Quanh năm sống chung với sóng gió biển khơi, trải qua bao thăng trầm lịch sử, hải đăng vẫn luôn sáng đèn, giúp việc định vị của tàu thuyền đánh bắt trên biển Bình Định và khu vực biển lân cận của Nam miền Trung. Vì vậy, ngọn hải đăng còn được gọi là đôi mắt thần của biển. Bãi tắm Hoàng Hậu thường được gọi là bãi trứng, nằm trong khu du lịch Gành Ráng. Sở dĩ bãi tắm có tên là bãi tắm Hoàng Hậu bởi trước đây, khi tới thành phố Quy Nhơn, Nam Phương Hoàng Hậu đã lựa chọn nơi này để nghỉ dưỡng. Du khách đến đây chơi, ngoài việc được nô đùa với sóng nước, với những hòn đá nhỏ có hình dạng như những quả trứng, thì bạn còn có thể tham quan khu du lịch Gành Ráng, nhà thờ đá, mộ thi nhân Hàn Mặc Tử. Nằm cách thành phố Quy Nhơn khoảng 2 km, Gành Ráng nổi bật lên nhờ bãi Hoàng Hậu và khu mộ thi sĩ Hàn Mặc Tử. Đường vào khu Gành Ráng có dốc thoai thoải và được xây dựng mới nên khá đẹp. Tất cả những yếu tố làm nên sự thu hút của Gành Ráng là quần thể đá và các hang động với đủ các hình thù đa dạng. Trong khi vào mùa hè, cái nắng rát của vùng đất Bình Định khiến bạn ái ngại, thì việc được đi trong bóng mát của hàng phi lao và những gành đá thực sự khiến bạn như được làm mới và thả tâm hồn theo biển cả. Để đến viếng thăm khu mộ thi sĩ Hàn Mặc Tử, chúng ta phải qua chiếc cầu nhỏ bắc qua con suối Tiên để rẽ trái lên đồi Thi Nhân. Phía trước mộ Hàn Mặc Tử là một cây thập giá lớn cao nửa thước. Mộ được kiến trúc theo kiểu tân thời đơn giản, hình khối chữ nhật. Trên đầu bia mộ là tượng Đức Mẹ Maria, hai tay dang rộng, mắt nhìn xuống mộ. Phía sau mộ là đồi núi chập trùng. Mộ Hàn Mặc Tử nằm sát lầu ông Hoàng Bảo Đại. Và khi đi hết con dốc Mộc Cầm về hướng biển sẽ đến bãi Đá Trứng, có bãi tắm dành riêng cho Nam Phương Hoàng Hậu nghỉ mát mỗi khi bà ngự ở Quy Nhơn. Là một trong những trung tâm Phật giáo nổi tiếng ở miền Trung thuộc địa phận thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định. Ngôi chùa này được du khách biết đến bởi kiến trúc cổ kính bề thế, cùng những giá trị lịch sử và văn hóa đặc sắc. Đây là biểu tượng du lịch tâm linh, một điểm đến trầm lặng hơn so với các địa điểm khác ở Quy Nhơn. Các ngọn tháp Chăm ở Bình Định là biểu tượng của một nền văn hóa Champa đa dạng trên đất nước ta. Đặc trưng của các cụm tháp tại đây chính là sự kỳ bí trên những hoa văn, phù điêu bằng đá được trang trí trên các vòm cửa, hay các bức phù điêu chạm khắc hình phụ nữ nhảy múa. Tượng thần Sinva, Kunessa bằng đá, tượng nữ thần Uma, tượng thần Pama bằng đồng. Nhà thờ Chánh và Quy Nhơn tọa lạc tại 122 đường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn. Nơi đây có khuôn viên khá rộng và được trồng nhiều cây xanh. Do vị trí nằm đối diện với trục đường Lê Thánh Tôn nên chúng ta có thể ngắm được nhà thờ từ đầu đường Nguyễn Huệ. Đây cũng là nơi diễn ra những buổi lễ quan trọng như lễ phong chức cho các linh mục